phim của Thành Nghị mặc áo trắng dùng ngàn thanh kiếm đâm vào tim mình và trở thành thần, đã gây sốt ngay từ khi chưa lên sóng, phá vỡ mọi kỷ lục. Tại sao bộ phim này lại nổi tiếng đến mức có tới 300 triệu lượt xem? Hồ Linh Ma Kết, Quyền lực hoàng gia của Trình Nghị đã gây sốt ngay từ khi chưa lên sóng. Độ nổi tiếng của Quyền lực hoàng gia đã vượt quá 300 triệu lượt xem. Cảm giác tan vỡ của người đàn ông mặc áo trắng cầm kiếm, ngàn thanh kiếm đâm thẳng vào tim mình, trực tiếp chạm đến trái tim. Hiệu ứng đặc biệt đỉnh cao và kết cấu phim điện ảnh là một bữa tiệc thị giác. Người hâm mộ đã cùng nhau tạo nên Bách Hoa Thư để khơi dậy sự kỳ vọng. Câu chuyện cổ tích về vận mệnh và tự do này sắp càn quét màn ảnh, đã gây sốt ngay cả trước khi lên sóng. Hồ Linh Ma Kết, Quyền lực hoàng gia của Chang Y đã vượt mốc 300 triệu lượt xem, liệu có trở thành hit của năm không? Độ nổi tiếng phi thường, đạt đến đỉnh cao ngay cả trước khi phát sóng. Ngay cả trước khi phim lên sóng, bản thân nhân vật này đã trở nên cực kỳ nổi tiếng. Trong bộ phim truyền hình Trung Quốc, Hồ Linh Ma Kết, Quyền lực hoàng gia, do Thành Nghị thủ vai chính, nhân vật Vương Quyền Phú Quý, gần đây đã vượt mốc 300 triệu lượt xem, không chỉ đứng đầu bảng xếp hạng nhân vật được yêu thích nhất trong một ngày mà còn đứng thứ 4 trong lịch sử bảng xếp hạng. Kiểu trước giờ chiếu này hiếm thấy trên thị trường phim truyền hình Trung Quốc, trực tiếp khơi dậy sự kỳ vọng của khán giả và người hâm mộ. Có thể nói là một trong những bộ phim được mong đợi nhất năm 2025. Thành Nghị nhân Vương Quyền Phú Quý, sự lựa chọn của Chúa, cuộc va chạm cuối cùng. Tại sao Vương Toàn Phú Quý lại gây sốt đến vậy? Diễn xuất của Trình Nghị chắc chắn là ngòi nổ cốt lõi. Xét theo trailer và tư liệu đã công bố, sự kết hợp hoàn hảo của Trình Nghị với vai Vương Toàn Phú Quý là hoàn hảo. Vẻ lạnh lùng cao quý và cảm giác mong manh vốn có của anh chính là minh chứng rõ nét nhất cho cốt lõi phức tạp của nhân vật. Trong trailer, với cảnh tượng kinh hoàng, người áo trắng cầm kiếm, ngàn thanh kiếm đâm xuyên tim, Trình Nghị đã truyền tải nỗi đau và sự giằng xé tột cùng của Vương Quyền Phú Quý, người bị giằng xé giữa nhiệm vụ gia đình và dục vọng cá nhân, thông qua ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể. Cảm giác tan vỡ của sự kiên nhẫn và quyết tâm ngay lập tức chạm đến trái tim của vô số khán giả. Thậm chí, người hâm mộ còn phấn khích khẳng định, Vương Quyền Phú Quý chính là vai diễn may đo cho Trình Nghị. Kết cấu cấp độ phim, bữa tiệc thị giác được mong đợi, khả năng thành công của Fox Spirit Matchmaker, Royal Power không chỉ phụ thuộc vào độ nổi tiếng của dàn diễn viên chính. Tiêu chuẩn sản xuất đỉnh cao cũng là một đảm bảo quan trọng. Được biết, hiệu ứng đặc biệt của bộ phim được thực hiện bởi đội ngũ hàng đầu đã tạo nên The Wandering Earth. Từ những cảnh quay được công bố, hiệu ứng đặc biệt vô cùng lộng lẫy và tinh tế, hoàn toàn không thể so sánh với hiệu ứng đặc biệt của 50 xu. Chất lượng hình ảnh gần như phim điện ảnh, bố cục tinh tế, cách sử dụng ánh sáng và bóng tối tinh tế, bất kỳ khung hình nào cũng sánh ngang với giấy dán tường. Về trang phục và đạo cụ, đoàn làm phim cũng đã đầu tư rất nhiều. Tạo hình đa dạng của Trình Nghị trong vở kịch, đặc biệt là bộ trang phục trắng bồng bềnh mang tính biểu tượng, từ thiết kế, may đo đến chất liệu vải đều vô cùng tinh tế, làm nổi bật hoàn hảo thần thái tiên tử và khí chất cao ngạo của một quý nhân trần thế, hoàn hảo với ngoại hình và khí chất của Trình Nghị, hứa hẹn một bữa tiệc thị giác đỉnh cao cho khán giả. Kỹ năng diễn xuất của anh ấy đã đạt đến tầm cao mới, và các cảnh chiến đấu của anh ấy rất mượt mà và trôi chảy. Kỹ năng diễn xuất của Trình Nghị luôn là át chủ bài chinh phục khán giả của anh. Lần này, anh thách thức nội tâm phức tạp của Vương Quyền Phú Quý, một lần nữa chứng minh khả năng kiểm soát nhân vật chuẩn xác. Đôi mắt biết nói ấy tràn ngập khát vọng tự do, bất lực trước trách nhiệm, và không cam chịu số phận. Đủ loại cảm xúc mâu thuẫn đan xen, từng lớp rõ ràng, trực tiếp chạm đến trái tim. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là màn trình diễn võ thuật của anh. Trong những cảnh võ thuật xuất hiện trong trailer, động tác của Trình Nghị uyển chuyển, dứt khoát, mỗi chiêu thức không chỉ tràn đầy uy lực mà còn mang phong cách tiên hiệp, độc đáo, được nhiều cư dân mạng đặt mua trước, được coi là chuẩn mực mới cho cảnh chiến đấu hóa trang. Người hâm mộ rất nhiệt tình và tạo ra một album trăm hoa. Trước khi phim lên sóng, sự nhiệt tình của người hâm mộ đã lan tỏa như cháy rừng. Để ủng hộ Vương Quyền Phú Quý, nhóm fan của Thành Nghị đã tự sáng tác nên album Vương Quyền Phú Quý Bách Hoa, đầy ấn tượng. Kiệt tác hỗ trợ này khéo léo kết hợp các hình tượng khác nhau của Vương Quyền Phú Quý trong phim với những bông hoa phù hợp với ý nghĩa, đồng thời thể hiện khí chất đa dạng và sức hút của nhân vật một cách vô cùng nghệ thuật.
Có thể nói đây là sự kết tinh hoàn hảo của sức sáng tạo và tình yêu thương của người hâm mộ. Sự nhiệt tình cao độ này chắc chắn đã đặt nền móng vững chắc cho những lần phát sóng tiếp theo của phim. Nó đã trở nên phổ biến ngay cả trước khi được phát sóng, sự tự tin đó đến từ đâu? Lý do tại sao Fox Spirit Matchmaker Royal Power lại tạo nên sự nổi tiếng đáng kinh ngạc như vậy trước khi phát sóng là vì nó đúng thời điểm, đúng địa điểm và đúng người. Sự trao quyền cho các diễn viên hàng đầu. Thành Nghị là một trong những diễn viên có sức ảnh hưởng nhất hiện nay. Kỹ năng diễn xuất vững chắc, khả năng khắc họa những nhân vật chạm đến trái tim khán giả và lượng người hâm mộ đông đảo chính là những yếu tố then chốt tạo nên sức hút của bộ phim. Hỗ trợ sản xuất hàng đầu, sự hỗ trợ của đội ngũ hiệu ứng đặc biệt, chất lượng hình ảnh đạt chuẩn phim điện ảnh và trang phục, đạo cụ tinh tế của The Wandering Earth, đảm bảo chất lượng sản xuất cao của bộ phim và nâng cao đáng kể sự tin tưởng của khán giả. Phúc lợi IP phi thường, được truyền thể từ IP hàng đầu của truyện tranh Trung Quốc, Hồ Linh Ma Kết, với lượng người hâm mộ đông đảo. Cốt truyện của Vương Quyền vô cùng căng thẳng, được chú ý và bàn luận một cách tự nhiên. Sự tham gia của Thành Nghị đã khiến người hâm mộ truyện tranh và truyện tranh tràn đầy kỳ vọng. Sức hút của nhân vật bùng nổ, bản thân nhân vật Vương Toàn Phúc Quý đã rất cuốn hút, và cách diễn giải của Trình Nghị cũng rất phù hợp. Diễn xuất tuyệt vời trong trailer đã thành công khơi dậy sự nhiệt tình của khán giả, tạo nên làn sóng truyền miệng. Triển vọng phát sóng rất được mong đợi dựa trên mức độ phổ biến của các tác phẩm đã phát hành cho đến nay, tiến độ sản xuất và kỳ vọng của thị trường. Giới chuyên môn dự đoán Fox Spirit Matchmaker Royal Power nhiều khả năng sẽ ra mắt vào cuối năm 2025 hoặc đầu năm 2026. Sự chăm chút tỉ mỉ của đội ngũ sản xuất và sự mong đợi háo hức của khán giả cho thấy tác phẩm này sẽ không khiến mọi người phải chờ đợi quá lâu. Một khi ngày phát hành chính thức được công bố, chắc chắn sẽ tạo nên một cơn sốt phim truyền hình mới. Thành Nghị độ nổi tiếng của Ngôi Nhà Liên Hoa vẫn cao sau 2 năm phát sóng. Sức mạnh cốt lõi của Ngôi Nhà Liên Hoa lớn đến mức nào? Sức hút của Ngôi Nhà Liên Hoa vẫn cao sau 2 năm phát sóng. Sức mạnh của Ngôi Nhà Liên Hoa thật đáng nể. Trước khi chúng ta biết điều đó, Lotus Tower đã phát sóng được 2 năm rồi. Thế gian này đầy rẫy người, luôn có những truyền thuyết mới. Nhưng trong tâm trí người dân Liên La, tháp Liên Hoa vẫn như xưa, chưa từng phai mờ. Thời gian đã trôi qua, nhưng những người bạn cũ vẫn còn nguyên vẹn. Khi tôi mở tháp Liên Hoa lần nữa, khuôn mặt Tiểu Hoa trong ký ức lại từ từ hiện ra trong đầu. Thời gian trôi qua, như thể chúng tôi mới gặp nhau lần đầu. Có lẽ cuộc gặp gỡ hoàn hảo nhất là khi một tác phẩm hay gặp một diễn viên hiểu được tác phẩm đó, hoặc khi một diễn viên giỏi gặp một khán giả hiểu được vai diễn của mình. Tác giả dùng ngòi bút của mình để đưa từng chương của câu chuyện lên trang giấy, và các diễn viên dùng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình để thổi hồn vào các nhân vật, mang đến cho những hình tượng giấy máu thịt, và là điều kiện đầu tiên và quan trọng nhất để được ghi nhớ trong trái tim chúng ta. Cheng Y đã sử dụng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình để mang đến cho Lý Liên Hoa và Lý Xia Nghi một cuộc sống sống động. Từ Lý Hương Nghi đến Lý Liên Hoa, từ việc đứng trên đỉnh cao của giới võ thuật đến việc bước vào giới võ thuật, ở trong giới võ thuật và đặt toàn bộ giới võ thuật vào trong trái tim mình. Thành Nghi sử dụng góc nhìn độc đáo của mình để đưa chúng ta vào thế giới hài hước và hồi hộp của giang hồ. Trong thế giới này, tôi đã chứng kiến những câu chuyện và số phận của mọi người trên thế giới. Là khán giả, chúng tôi theo Tiểu Hoa bước vào đấu trường nơi anh ấy đứng. Chúng tôi vừa hận, vừa tiếc, vừa bất mãn, nhưng cuối cùng, tất cả chỉ còn là tiếng thở dài. Nhìn thấy tất cả chúng sinh, hiểu tất cả chúng sinh, trở thành tất cả chúng sinh. Có lẽ điều khiến người ta cảm thấy nhẹ nhõm không phải là thời gian, mà là sự thấu hiểu. Nhưng liệu có mấy ai có thể tự do và thoải mái như anh ấy? Trong thời đại mà giao thông là tối quan trọng, Thành Nghị vẫn tin rằng làm việc chậm rãi sẽ tạo ra tác phẩm tuyệt vời, từ những cảnh chiến đấu hoành tráng đến cảnh váy bay. Có lẽ đây chính là lý do cuối cùng khiến mọi người vẫn nhớ đến bộ phim của anh mặc dù nó đã phát sóng được 2 năm. Khi mua kiếm trên lụa đỏ, người ta tràn đầy sức sống và sức sống. Khi mua kiếm trong rừng trúc, người ta cảm thấy cảm xúc lẫn lộn. Khi mua kiếm trên lửa trại, người ta nhìn thấu và buông bỏ mọi thứ. Có thể nói không ngoa rằng dù đã 2 năm trôi qua, nhưng trong lòng tôi, không gì có thể vượt qua được những màn múa kiếm này. Đột nhiên tôi muốn hỏi mọi người rằng, mọi người còn nhớ những câu thoại kinh điển trong tháp Liên Hoa không?
Ngày 23 tháng 7 đánh dấu kỷ niệm 2 năm ra mắt tháp Hoa Sen. Tôi hy vọng tất cả mọi người đi ngang qua mạng lưới Hoa Sen đều có thể cùng nhau đoàn tụ với Tiểu Kỳ tại tháp Hoa Sen. Vua quyền lực và tài sản của Trình Nghị, với 300 triệu người hâm mộ, đã mở ra một bữa tiệc nghe nhìn cổ tích về vận mệnh, tự do và tình yêu dưới sự chú ý của công chúng. Ngọn lửa này sẽ bùng cháy mạnh mẽ đến mức nào? Hãy cùng chờ xem.